Quốc Anh chào tất cả các bạn. Bây giờ là 22 giờ 22 phút. Tất cả chúng ta đang có mặt ngay bây giờ, ngay thời gian linh thiêng, để cùng nhau lắng nghe những câu thần chú đầy sức mạnh. Và chúng ta cùng nhau cộng hưởng lời cầu nguyện trong tình yêu, khiến tất cả những chướng duyên tiêu trừ, khiến chúng ta có thể nâng cao rung động, trở thành biểu tượng cao nhất của tình yêu vô điều kiện. Từ đó có thể thu hút tri kỷ vào cuộc đời của chúng ta, khiến chúng ta có một tình cảm sâu đậm bền chặt. Khi cộng hưởng cùng với Quốc Anh, các bạn hãy rót cho mình một cốc nước, đặt ngay bên cạnh. Sau khi buổi cộng hưởng kết thúc, các bạn có thể uống cốc nước trong chánh niệm. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta đang sống trong chánh niệm, có nghĩa là chúng ta chỉ cần quan sát chứng kiến tất cả những gì đang xảy ra ngay bây giờ. Chú tâm vào khoảnh khắc hiện tại này. Tôi biết ơn ngọn đèn tâm linh trí tuệ. Tôi biết ơn quả cầu tình yêu thạch thanh hồng. Tôi biết ơn thạch thanh trắng. Tôi biết ơn hoa. Tôi biết ơn nước. Tôi biết ơn chuông. Tôi biết ơn tất cả các bạn. Tôi biết ơn những gì tốt đẹp đang hiện hữu ngay bây giờ, trợ lực cho tất cả chúng ta trong nghi lễ cầu nguyện này. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy thả lỏng toàn thân mình. Hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Hãy lựa chọn tình yêu và đức tin ngay bây giờ. Nhất tâm trong chánh niệm, lắng nghe, lặp đi lặp lại những câu thần chú đầy sức mạnh. Người yêu của tôi là hình ảnh phản chiếu của tôi. Tôi nhận trách nhiệm về hành động của mình và làm đúng những sai trái của mình. Tôi đang tha thứ. Tôi không bao giờ từ bỏ tình yêu. Năng lượng dành cho yêu thương không bao giờ là mất mát. Ánh sáng trong tôi nhìn thấy ánh sáng trong bạn. Tình yêu của tôi là vô điều kiện. Sự tách biệt là một ảo tưởng. Người yêu của tôi và tôi là một. Tôi đáng được yêu vô điều kiện. Tôi đối xử với người yêu của mình theo cách mà tôi muốn được đối xử. Người yêu của tôi là người yêu thương, hào phóng và tốt bụng. Tôi thu hút chính xác những gì tôi cần trong mối quan hệ của mình. Tôi thể hiện tình yêu bằng nhiều hình thức khác nhau. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu dưới mọi hình thức. Tôi cởi mở, tự do và vui vẻ. Người yêu của tôi yêu và đánh giá cao tôi. Tôi cảm thấy an toàn và được bảo vệ bởi người yêu của mình. Tôi nhìn người yêu của mình bằng con mắt và trái tim. Tôi tập trung vào những điều tốt đẹp trong mọi thứ. Tôi bày tỏ lòng biết ơn hàng ngày. Cảm ơn người yêu của mình vì những món quà mà người ấy mang đến cho thế giới và cho cả tôi. Tôi lắng nghe bằng một trái tim rộng mở và một đôi tai yêu thương. Mục tiêu của tôi là luôn tạo ra sự hài hòa và rõ ràng. Tôi lắng nghe để hiểu, chứ không phải để giành chiến thắng. Không ai thắng trong một cuộc tranh cãi. Tôi giao tiếp trong hòa bình và từ bi. Tôi cân bằng với cảm xúc của mình. Tôi thực hành sự kiên nhẫn một cách duyên dáng và dễ dàng. Tôi linh hoạt. Tôi tạo ra nền tảng để xây dựng mối quan hệ của tôi. Tôi làm tốt nhất có thể. Tôi đang xây dựng trong mọi khoảnh khắc. Tôi trung thực, đáng tin cậy. Tôi đang tin tưởng vào mối quan hệ của mình. Tôi chấp nhận những sai sót của người ấy và luôn để lại không gian cho sự phát triển. Tôi ủng hộ ước mơ của người yêu của tôi. Với mọi hành động, tôi đang là tấm gương về những gì tôi muốn thấy ở người yêu của mình. Tôi tránh đổ lỗi. Tôi chỉ nói những lời tử tế về người yêu của mình. Tôi không bao giờ phàn nàn. Tôi trình bày nhu cầu của mình một cách rõ ràng và trung thực.
Tôi nói sự thật của mình mà không hề đổ lỗi hay xấu hổ. Tôi là một chiến binh vì tình yêu. Tôi giữ vững lập trường và nền tảng cho tình yêu. Tình yêu bắt nguồn từ chính con người tôi và ảnh hưởng đến tất cả những người xung quanh tôi. Không ai có thể làm tổn thương tôi, vì tôi là người duy nhất có thể làm tổn thương chính mình. Tôi khuyến khích người yêu của mình liên tục phát triển. Tôi buông bỏ mọi thù hận và oán hận. Tôi không thể thay đổi bất kỳ ai khác, tôi chỉ có thể thay đổi bản thân mình. Với sự ủng hộ và tình yêu của tôi, người yêu của tôi có thể là phiên bản tốt nhất của chính mình. Hạnh phúc bắt đầu từ bên trong. Tôi hài lòng và vui vẻ một mình, và người yêu của tôi chỉ làm tăng thêm cảm giác tốt đẹp đã có. Người yêu của tôi là hình ảnh phản chiếu của tôi. Tôi nhận trách nhiệm về hành động của mình và làm đúng những sai trái của mình. Tôi đang tha thứ. Tôi không bao giờ từ bỏ tình yêu. Năng lượng dành cho yêu thương không bao giờ là mất mát. Ánh sáng trong tôi nhìn thấy ánh sáng trong bạn. Tình yêu của tôi là vô điều kiện. Sự tách biệt là một ảo tưởng. Người yêu của tôi và tôi là một. Tôi đáng được yêu vô điều kiện. Tôi đối xử với người yêu của mình theo cách mà tôi muốn được đối xử. Người yêu của tôi là người yêu thương, hào phóng và tốt bụng. Tôi thu hút chính xác những gì tôi cần trong mối quan hệ của mình. Tôi thể hiện tình yêu bằng nhiều hình thức khác nhau. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu dưới mọi hình thức. Tôi cởi mở, tự do và vui vẻ. Người yêu của tôi yêu và đánh giá cao tôi. Tôi cảm thấy an toàn và được bảo vệ bởi người yêu của mình. Tôi nhìn người yêu của mình bằng con mắt và trái tim. Tôi tập trung vào những điều tốt đẹp trong mọi thứ. Tôi bày tỏ lòng biết ơn hàng ngày. Cảm ơn người yêu của mình vì những món quà mà người ấy mang đến cho thế giới và cho cả tôi. Tôi lắng nghe bằng một trái tim rộng mở và một đôi tai yêu thương. Mục tiêu của tôi là luôn tạo ra sự hài hòa và rõ ràng. Tôi lắng nghe để hiểu, chứ không phải để giành chiến thắng. Không ai thắng trong một cuộc tranh cãi. Tôi giao tiếp trong hòa bình và từ bi. Tôi cân bằng với cảm xúc của mình. Tôi thực hành sự kiên nhẫn một cách duyên dáng và dễ dàng. Tôi linh hoạt. Tôi tạo ra nền tảng để xây dựng mối quan hệ của tôi. Tôi làm tốt nhất có thể. Tôi đang xây dựng trong mọi khoảnh khắc. Tôi trung thực, đáng tin cậy. Tôi đang tin tưởng vào mối quan hệ của mình. Tôi chấp nhận những sai sót của người ấy và luôn để lại không gian cho sự phát triển. Tôi ủng hộ ước mơ của người yêu của tôi. Với mọi hành động, tôi đang là tấm gương về những gì tôi muốn thấy ở người yêu của mình. Tôi tránh đổ lỗi. Tôi chỉ nói những lời tử tế về người yêu của mình. Tôi không bao giờ phàn nàn. Tôi trình bày nhu cầu của mình một cách rõ ràng và trung thực. Tôi nói sự thật của mình mà không hề đổ lỗi hay xấu hổ. Tôi là một chiến binh vì tình yêu. Tôi giữ vững lập trường và nền tảng cho tình yêu. Tình yêu bắt nguồn từ chính con người tôi và ảnh hưởng đến tất cả những người xung quanh tôi. Không ai có thể làm tổn thương tôi, vì tôi là người duy nhất có thể làm tổn thương chính mình. Tôi khuyến khích người yêu của mình liên tục phát triển. Tôi buông bỏ mọi thù hận và oán hận. Tôi không thể thay đổi bất kỳ ai khác, tôi chỉ có thể thay đổi bản thân mình. Với sự ủng hộ và tình yêu của tôi, người yêu của tôi có thể là phiên bản tốt nhất của chính mình. Hạnh phúc bắt đầu từ bên trong. Tôi hài lòng và vui vẻ một mình, và người yêu của tôi chỉ làm tăng thêm cảm giác tốt đẹp đã có. Người yêu của tôi là hình ảnh phản chiếu của tôi. Tôi nhận trách nhiệm về hành động của mình và làm đúng những sai trái của mình. Tôi đang tha thứ. Tôi không bao giờ từ bỏ tình yêu. Năng lượng dành cho yêu thương không bao giờ là mất mát. Ánh sáng trong tôi nhìn thấy ánh sáng trong bạn. Tình yêu của tôi là vô điều kiện. Sự tách biệt là một ảo tưởng. Người yêu của tôi và tôi là một. Tôi đáng được yêu vô điều kiện. Tôi đối xử với người yêu của mình theo cách mà tôi muốn được đối xử. Người yêu của tôi là người yêu thương, hào phóng và tốt bụng. Tôi thu hút chính xác những gì tôi cần trong mối quan hệ của mình.
Tôi thể hiện tình yêu bằng nhiều hình thức khác nhau. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu dưới mọi hình thức. Tôi cởi mở, tự do và vui vẻ. Người yêu của tôi yêu và đánh giá cao tôi. Tôi cảm thấy an toàn và được bảo vệ bởi người yêu của mình. Tôi nhìn người yêu của mình bằng con mắt và trái tim. Tôi tập trung vào những điều tốt đẹp trong mọi thứ. Tôi bày tỏ lòng biết ơn hàng ngày. Cảm ơn người yêu của mình vì những món quà mà người ấy mang đến cho thế giới và cho cả tôi. Tôi lắng nghe bằng một trái tim rộng mở và một đôi tai yêu thương. Mục tiêu của tôi là luôn tạo ra sự hài hòa và rõ ràng. Tôi lắng nghe để hiểu, chứ không phải để giành chiến thắng. Không ai thắng trong một cuộc tranh cãi. Tôi giao tiếp trong hòa bình và từ bi. Tôi cân bằng với cảm xúc của mình. Tôi thực hành sự kiên nhẫn một cách duyên dáng và dễ dàng. Tôi linh hoạt. Tôi tạo ra nền tảng để xây dựng mối quan hệ của tôi. Tôi làm tốt nhất có thể. Tôi đang xây dựng trong mọi khoảnh khắc. Tôi trung thực, đáng tin cậy. Tôi đang tin tưởng vào mối quan hệ của mình. Tôi chấp nhận những sai sót của người ấy và luôn để lại không gian cho sự phát triển. Tôi ủng hộ ước mơ của người yêu của tôi. Với mọi hành động, tôi đang là tấm gương về những gì tôi muốn thấy ở người yêu của mình. Tôi tránh đổ lỗi. Tôi chỉ nói những lời tử tế về người yêu của mình. Tôi không bao giờ phàn nàn. Tôi trình bày nhu cầu của mình một cách rõ ràng và trung thực. Tôi nói sự thật của mình mà không hề đổ lỗi hay xấu hổ. Tôi là một chiến binh vì tình yêu. Tôi giữ vững lập trường và nền tảng cho tình yêu. Tình yêu bắt nguồn từ chính con người tôi và ảnh hưởng đến tất cả những người xung quanh tôi. Không ai có thể làm tổn thương tôi, vì tôi là người duy nhất có thể làm tổn thương chính mình. Tôi khuyến khích người yêu của mình liên tục phát triển. Tôi buông bỏ mọi thù hận và oán hận. Tôi không thể thay đổi bất kỳ ai khác. Tôi chỉ có thể thay đổi bản thân mình. Với sự ủng hộ và tình yêu của tôi, người yêu của tôi có thể là phiên bản tốt nhất của chính mình. Hạnh phúc bắt đầu từ bên trong. Tôi hài lòng và vui vẻ một mình. Và người yêu của tôi chỉ làm tăng thêm cảm giác tốt đẹp đã có. Người yêu của tôi là hình ảnh phản chiếu của tôi. Tôi nhận trách nhiệm về hành động của mình và làm đúng những sai trái của mình. Tôi đang tha thứ. Tôi không bao giờ từ bỏ tình yêu. Năng lượng dành cho yêu thương không bao giờ là mất mát. Ánh sáng trong tôi nhìn thấy ánh sáng trong bạn. Tình yêu của tôi là vô điều kiện. Sự tách biệt là một ảo tưởng. Người yêu của tôi và tôi là một. Tôi đáng được yêu vô điều kiện. Tôi đối xử với người yêu của mình theo cách mà tôi muốn được đối xử. Người yêu của tôi là người yêu thương, hào phóng và tốt bụng. Tôi thu hút chính xác những gì tôi cần trong mối quan hệ của mình. Tôi thể hiện tình yêu bằng nhiều hình thức khác nhau. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu dưới mọi hình thức. Tôi cởi mở, tự do và vui vẻ. Người yêu của tôi yêu và đánh giá cao tôi. Tôi cảm thấy an toàn và được bảo vệ bởi người yêu của mình. Tôi nhìn người yêu của mình bằng con mắt và trái tim. Tôi tập trung vào những điều tốt đẹp trong mọi thứ. Tôi bày tỏ lòng biết ơn hàng ngày. Cảm ơn người yêu của mình vì những món quà mà người ấy mang đến cho thế giới và cho cả tôi. Tôi lắng nghe bằng một trái tim rộng mở và một đôi tai yêu thương. Mục tiêu của tôi là luôn tạo ra sự hài hòa và rõ ràng. Tôi lắng nghe để hiểu, chứ không phải để giành chiến thắng. Không ai thắng trong một cuộc tranh cãi. Tôi giao tiếp trong hòa bình và từ bi. Tôi cân bằng với cảm xúc của mình. Tôi thực hành sự kiên nhẫn một cách duyên dáng và dễ dàng. Tôi linh hoạt. Tôi tạo ra nền tảng để xây dựng mối quan hệ của tôi. Tôi làm tốt nhất có thể. Tôi đang xây dựng trong mọi khoảnh khắc. Tôi trung thực, đáng tin cậy. Tôi đang tin tưởng vào mối quan hệ của mình. Tôi chấp nhận những sai sót của người ấy và luôn để lại không gian cho sự phát triển. Tôi ủng hộ ước mơ của người yêu của tôi. Với mọi hành động, tôi đang là tấm gương về những gì tôi muốn thấy ở người yêu của mình. Tôi tránh đổ lỗi. Tôi chỉ nói những lời tử tế về người yêu của mình.
Tôi không bao giờ phàn nàn. Tôi trình bày nhu cầu của mình một cách rõ ràng và trung thực. Tôi nói sự thật của mình mà không hề đổ lỗi hay xấu hổ. Tôi là một chiến binh vì tình yêu. Tôi giữ vững lập trường và nền tảng cho tình yêu. Tình yêu bắt nguồn từ chính con người tôi và ảnh hưởng đến tất cả những người xung quanh tôi. Không ai có thể làm tổn thương tôi, vì tôi là người duy nhất có thể làm tổn thương chính mình. Tôi khuyến khích người yêu của mình liên tục phát triển. Tôi buông bỏ mọi thù hận và oán hận. Tôi không thể thay đổi bất kỳ ai khác, tôi chỉ có thể thay đổi bản thân mình. Với sự ủng hộ và tình yêu của tôi, người yêu của tôi có thể là phiên bản tốt nhất của chính mình. Hạnh phúc bắt đầu từ bên trong. Tôi hài lòng và vui vẻ một mình, và người yêu của tôi chỉ làm tăng thêm cảm giác tốt đẹp đã có. Người yêu của tôi là hình ảnh phản chiếu của tôi. Tôi nhận trách nhiệm về hành động của mình và làm đúng những sai trái của mình. Tôi đang tha thứ. Tôi không bao giờ từ bỏ tình yêu. Năng lượng dành cho yêu thương không bao giờ là mất mát. Ánh sáng trong tôi nhìn thấy ánh sáng trong bạn. Tình yêu của tôi là vô điều kiện. Sự tách biệt là một ảo tưởng. Người yêu của tôi và tôi là một. Tôi đáng được yêu vô điều kiện. Tôi đối xử với người yêu của mình theo cách mà tôi muốn được đối xử. Người yêu của tôi là người yêu thương, hào phóng và tốt bụng. Tôi thu hút chính xác những gì tôi cần trong mối quan hệ của mình. Tôi thể hiện tình yêu bằng nhiều hình thức khác nhau. Tôi mở lòng đón nhận tình yêu dưới mọi hình thức. Tôi cởi mở, tự do và vui vẻ. Người yêu của tôi yêu và đánh giá cao tôi. Tôi cảm thấy an toàn và được bảo vệ bởi người yêu của mình. Tôi nhìn người yêu của mình bằng con mắt và trái tim. Tôi tập trung vào những điều tốt đẹp trong mọi thứ. Tôi bày tỏ lòng biết ơn hàng ngày. Cảm ơn người yêu của mình vì những món quà mà người ấy mang đến cho thế giới và cho cả tôi. Tôi lắng nghe bằng một trái tim rộng mở và một đôi tai yêu thương. Mục tiêu của tôi là luôn tạo ra sự hài hòa và rõ ràng. Tôi lắng nghe để hiểu, chứ không phải để giành chiến thắng. Không ai thắng trong một cuộc tranh cãi. Tôi giao tiếp trong hòa bình và từ bi. Tôi cân bằng với cảm xúc của mình. Tôi thực hành sự kiên nhẫn một cách duyên dáng và dễ dàng. Tôi linh hoạt. Tôi tạo ra nền tảng để xây dựng mối quan hệ của tôi. Tôi làm tốt nhất có thể. Tôi đang xây dựng trong mọi khoảnh khắc. Tôi trung thực, đáng tin cậy. Tôi đang tin tưởng vào mối quan hệ của mình. Tôi chấp nhận những sai sót của người ấy và luôn để lại không gian cho sự phát triển. Tôi ủng hộ ước mơ của người yêu của tôi. Với mọi hành động, tôi đang là tấm gương về những gì tôi muốn thấy ở người yêu của mình. Tôi tránh đổ lỗi. Tôi chỉ nói những lời tử tế về người yêu của mình. Tôi không bao giờ phàn nàn. Tôi trình bày nhu cầu của mình một cách rõ ràng và trung thực. Tôi nói sự thật của mình mà không hề đổ lỗi hay xấu hổ. Tôi là một chiến binh vì tình yêu. Tôi giữ vững lập trường và nền tảng cho tình yêu. Tình yêu bắt nguồn từ chính con người tôi và ảnh hưởng đến tất cả những người xung quanh tôi. Không ai có thể làm tổn thương tôi, vì tôi là người duy nhất có thể làm tổn thương chính mình. Tôi khuyến khích người yêu của mình liên tục phát triển. Tôi buông bỏ mọi thù hận và oán hận. Tôi không thể thay đổi bất kỳ ai khác, tôi chỉ có thể thay đổi bản thân mình. Với sự ủng hộ và tình yêu của tôi, người yêu của tôi có thể là phiên bản tốt nhất của chính mình. Hạnh phúc bắt đầu từ bên trong. Tôi hài lòng và vui vẻ một mình, và người yêu của tôi chỉ làm tăng thêm cảm giác tốt đẹp đã có. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy cùng nhau trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện, bằng cách cùng nhau cộng hưởng những lời cầu nguyện chúc phúc cho tất cả chúng ta luôn gặp may mắn trong tình duyên. Hãy cùng với Quốc Anh lặp đi lặp lại 108 lần lời cầu nguyện, nhất tâm trong chánh niệm. Khi chúng ta lựa chọn đức tin và tình yêu ngay bây giờ, chúng ta có thể cảm nhận được sự vi diệu ngay khoảnh khắc hiện tại này.
Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn,
chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ, tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ,
tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm.
tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ.
tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tôi nguyện cầu cho bạn tình duyên may mắn, chướng duyên tiêu trừ. Tôi nguyện cầu bạn luôn được yêu thương thật lòng sâu đậm. Tất cả chúng ta vừa lắng nghe những câu thần chú linh ứng thu hút tri kỷ và khiến tình yêu của chúng ta càng ngày trở nên sâu đậm bền chặt. Và chúng ta cũng vừa cùng nhau cộng hưởng lời cầu nguyện, thực hành quy luật cho và nhận trong vũ trụ này. Cho đi với tình yêu vô điều kiện, chúng ta luôn được vũ trụ đền đáp vào đúng thời gian thần thánh. Và tất cả chúng ta có thể bấm vào nút đăng ký kênh để nhận được thông báo khi Quốc Anh chia sẻ trực tiếp tại kênh Trị Liệu Tâm Trí Cân Bằng Năng Lượng. Quốc Anh chúc tất cả các bạn thật nhiều sức khỏe và may mắn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn.